Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn một cái video clip về gắn một cái máy rửa chén bát ở trong gia đình, trong nhà single home. Trước đây thì nhà mình khi mua thì cũng có cái máy rửa chén bát này, nhưng mà do cái quan điểm của người Việt Nam đó là sợ tốn nước mà, thành ra là ít có nhà nào là sử dụng cái máy này. Trước khi nhà mình có nhưng mà mình lại tháo mình dùng đi đó. Cái máy nó cũng cũ rồi, khi mua nhà thì cái máy nó cũng cũ rồi thì thành ra khi mình gắn cái cabinet ở trong cái nhà bếp đó, thì mình sẽ không có chỗ để gắn máy giặt, máy rửa chén. Thì bây giờ sau khi mà gia đình mình đi qua bên Úc thăm một ông thầy trước kia dạy mình ở Cô Lạc ở trường ngân hàng Sài Gòn, thì mình thấy là rất là tiện và cũng cái nước cũng không có tốn là bao nhiêu. Thành ra là mình đã bắt chước thầy Chấn và cô Sa gắn cái máy này. Và mình ở Mỹ này thì cái máy mà cái thương hiệu mà nổi tiếng mà bền đó ở tại Mỹ này thì phải là Kenmore. Thì này mình quyết tâm mình mua cái máy Kenmore. Đây là cái thùng của cái máy chén này, mình sẽ gắn cái máy này. Cái máy này thì nó rất là tiết kiệm nước. Ngoài cái tiết kiệm nước đó, thì nó còn sau khi rửa xong thì nó còn sấy làm cho khô chén bát. Thì chúng ta bắt đầu gắn cái máy này nha. Khi mà gắn cái máy rửa chén này thì chúng ta chuẩn bị một số các cái dụng cụ sau. Đầu tiên là chúng ta một cái rìu. Cái rìu này chúng ta sẽ khoan bắt ốc. Cái thứ hai là chúng ta một số cái mũi khoan gỗ. Trong cái cabinet thì chúng ta sẽ thông các cái đường ống, đường dây điện từ cái máy rửa chén qua bên cái ổ cắm điện hay là cái đường dây điện, cái đường dây thoát nước. Đây gồm có những cái lưỡi khoan lớn nhỏ tùy ý. Cái thứ ba là cái đèn. Vào trong cái cabinet rất tối, chúng ta sẽ có cái đèn này để nhìn cho nó rõ ràng hơn. Cái thứ tư là chúng ta dùng một cái thước. Cái thứ năm là chúng ta dùng một cái túi vít. Cái thứ sáu là chúng ta phải dùng kềm. Cái thứ bảy là chúng ta dùng băng keo. Băng keo này chúng ta sẽ kết nối cái đường dây điện vào trong cái máy, chúng ta sẽ cần buộc chặt cái này. Và cái thứ 8 thì cái này là cái nối các cái đường ống lại cho nó khít để nó khỏi thoát nước. Và không kém phần quan trọng là chúng ta sẽ kết nối cái máy rửa chén này với cái hệ thống nước nóng. Trong hệ thống nước nóng thì chúng ta chỉ có một cái vòi lên trên cái xin để rửa chén thôi. Thì tới bây giờ chúng ta sẽ mua một cái ổ khóa này có hai cái đường thoát nước ra, một cái dành cho xin, một cái dành cho cái máy rửa chén này. Chúng ta sẽ mua thêm cái này. Cái này hiện nay bán ở Home Depot khoảng 16 đồng. Là một cái này. Và một cái không kém phần quan trọng là khi chúng ta connect, chúng ta thay cái ổ khóa này thì cái ổ khóa cũ nó xảy ra cái tình trạng là bị xét rỉ. Chúng ta dùng cái MD40 này để làm cho nó dễ tháo cái khóa cũ ra. Thì đây là gồm có những cái dụng cụ mà chúng ta sẽ cần. Khi chúng ta mua thì nơi bán sẽ cung cấp cho chúng ta một cái hệ thống dây. Cái hệ thống dây này là từ nước của cái khóa này, từ hệ thống nước nóng này vào trong cái CNC, trong cái máy giặt của chúng ta. Cái hệ thống này thì nó khoảng 20 đồng. Cái đường dây nó khoảng 20 đồng thì chúng ta sẽ bán này luôn.
Trong cái máy rửa chén á, thì chúng ta cũng có 3 cái cuốn sách để hướng dẫn chúng ta sử dụng. Đó. Đầu tiên một cái cuốn sách này thì là hướng dẫn chúng ta cách sử dụng. Đó. Hướng dẫn chúng ta cách sử dụng để làm sao cho sạch chén. Trong này thì nó có cách sắp xếp chén bát làm sao cho nó ngăn nắp và nó sẽ hiệu quả nhất. Và một cuốn sách này thì hướng dẫn cho chúng ta lắp ráp cái hệ thống cái máy giặt sấy này. Đây, trong này rất là chi tiết. Chúng ta hướng dẫn chúng ta khoan lỗ, khoan ốc, chúng ta bắt ốc đừng vào dây, thì cái này là rất tiện. Và một cái sách thứ ba là hướng dẫn chúng ta cách sử dụng các cái nút trên cái máy sử dụng như thế nào. Đó, thì chúng ta tiếp tục để gắn cái máy này. Khi gắn cái máy rửa chén này, chúng ta cần một số dụng cụ. Đầu tiên là chúng ta phải có một cái reel, một cái khoang này. Cái khoang này chúng ta sẽ bắt ốc vít vào trong cái máy. Cái thứ hai là chúng ta có một cái đèn. Tại vì trong cabinet sẽ tối, chúng ta sẽ bắt cái đèn để chúng ta dễ làm việc hơn. Cái thứ ba là chúng ta có một cái cúc nắp vít. Cái thứ tư chúng ta cần một cái kềm. Cái thứ năm chúng ta cần một cái thước. Cái thứ sáu là chúng ta cần một cái mũi khoan. Chúng ta sẽ khoan cái cabinet, khoan cái tường để chúng ta connect các cái đường dây điện này, đường dây thoát nước này, đường dây cung cấp nước vào cho cái máy giặt máy sấy. Thì trong cái mũi khoan này nó sẽ có nhiều cái mũi, chúng ta cần cái loại nào, kích cỡ nào chúng ta lựa ở đây. Một cái nữa là chúng ta dùng một cái cún băng keo, cái tép nhựa này, chúng ta sẽ nối cái đường dây điện vào trong cái máy giặt máy sấy để chúng ta cắm vào nguồn điện. Một cái nữa là chúng ta cần cái tép này để chúng ta connect các cái đường nước để cho nó khỏi rò rỉ. Trong cái khóa nước cũ thì chúng ta chỉ có một cái đường nước lên từ cái chỗ nước nóng nước lạnh, nó sẽ chạy lên trên cái xin. Và khi mà chúng ta mua thêm một cái này thì chúng ta phải thay cái ổ khóa đó. Mà cái ổ khóa này nó có hai cái đường nước ra. Một cái đường nước này nó sẽ lên cái xin chúng ta rửa chén, chúng ta thường là sử dụng lên cái xin trước đây. Và một cái thì chúng ta sẽ vào cái máy rửa chén. Cái này nó bán ở Home Depot khoảng 16 đồng. Và khi mà chúng ta mua thì người ta sẽ cung cấp cho ta một cái đường dây, đường ống này. Cái đường ống này là đường cung cấp nước từ cái khóa mà chúng ta sẽ bắt ra trong cái máy rửa chén này. Và để mà làm cho nó dễ dàng thì chúng ta sẽ sử dụng thêm một cái MD40 này. Khi mà chúng ta thay cái khóa nước cũ nó sẽ đã xỉ rét rồi. Đa số các ổ khóa mà có sử dụng nước thì nó xỉ rét rồi, và khi chúng ta mở rất khó, có thể là nó gãy nữa, thì chúng ta nên sử dụng cái MD40 này để nó làm chúng ta thao tác dễ dàng hơn. Trong cái máy giặt máy sấy thì người ta sẽ cung cấp chúng ta 3 cuốn sách. Cuốn sách đầu tiên là cuốn này. Thì cuốn này nó sẽ hướng dẫn cho chúng ta cách sử dụng máy rửa chén này.
làm sao sử dụng nút nào, lắp đặt vào, đặt chén bát thế nào cho nó thuận tiện, cho nó rửa được sạch. Và một cuốn sách khác là cuốn sách này. Cuốn sách này thì nó hướng dẫn cho chúng ta cách lắp đặt cái máy rửa chén này. Và một cái tờ giấy khác, một cái cuốn cái catalog khác là nó sẽ hướng dẫn cho chúng ta cách sử dụng các cái nút bấm ở trên cái máy đó. Thì sơ khởi là những cái dụng cụ mà chúng ta sẽ cần để lắp đặt cái máy rửa chén này. Chúng ta sẽ tiếp tục đi vào trong để chúng ta gắn cái máy rửa chén này. Đầu tiên là cái rìu, cái thứ hai là các cái mũi khoan, cái thứ ba là cái kềm, cái thứ tư là cái tuốt vít, cái thứ năm là cái thước, cái thứ sáu là cuốn băng keo, cái thứ bảy là cuốn băng keo chống rò rỉ, cái thứ bảy là cái đèn, cái thứ 8 là cái MD40, cái thứ 9 là cái khóa nước. Cái thứ 10 là cái đường dây connect cái hệ thống nước nóng vào trong cái máy rửa chén. Đây là cái cuốn sách hướng dẫn cho chúng ta gắn cái máy rửa chén này. Đây là cuốn sách hướng dẫn cho chúng ta sử dụng cái máy này. Và đây là một cái tờ bướm để hướng dẫn chúng ta các cái nút, sử dụng các cái nút trên máy. Trong hệ thống cabinet ở nhà mình đây thì mình gắn cái máy rửa chén này thì chúng ta có thể gắn hai nơi, có thể gắn bên trái, có thể gắn bên phải. Đối với nhà mình sẽ gắn ở phía bên phải. Bây giờ mình sẽ tháo cái cabinet này. Nếu như mà trước đây chúng ta có cái máy rửa chén rồi thì chúng ta chỉ cần thay vào chỗ đó thôi. Nhưng mà nhà mình khi mình gắn cái hệ thống cabinet này, mình không có set up, không có dự định, không có cái len gắn máy rửa chén, thành ra bây giờ chúng ta phải bỏ một cái cabinet này. Đây là cái máy rửa chén. Trước khi chúng ta gắn cái máy rửa chén này vào thì chúng ta sẽ đầu tiên chúng ta sẽ connect cái đường điện vào, cái nguồn điện vào trong cái máy. Thì chúng ta sẽ tháo cái nguồn, chúng ta sẽ tháo cái hộp mà nó connect cái nguồn điện này. Đây là cái hộp trong có cái đường dây điện vào, chúng ta sẽ connect cái đường điện này vào. Đây, cái đường điện nó sẽ nằm đây. Ta sẽ mở cái đường điện này để chúng ta nối vào, mở ra. Đó. Thì chúng ta sẽ nối cái đường điện vào. Đó. 2 dây nóng, dây lạnh và cái dây xanh là dây mát. Cái đường trắng thì chúng ta nối với đường trắng, đường đen và tiếp theo nối đường đen. Sau khi nối lại, đó, chúng ta lấy băng keo, chúng ta cuốn lại. Đó.
chúng ta đậy lại. Để sát vào lại. Đây là cái ổ chúng ta connect cái nguồn điện vào. Đó. Chúng ta sẽ nối cái đường dây điện này vào để đưa nguồn điện vào máy. Thì trong cái đường dây đưa vào á, chúng ta sẽ có ba dây. Thứ nhất là dây nóng, dây lạnh và dây mát. Chúng ta nối cái dây mát vào cái hộp này. Đó, sau khi mà chúng ta nối lại vào rồi chúng ta đóng cái hộp này lại. Ta đóng set up rất là đơn giản. Và sau khi đóng rồi thì chúng ta bắt vào lại trong cái hệ thống này. Sau khi chúng ta gắn cái máy rửa chén này vào trong khu vực rồi thì chúng ta chỉ cần cắm cái dây này vào nguồn điện thì là sẽ có điện vào trong cái máy rửa chén này. Cái thứ hai là chúng ta connect cái đường nước nóng nước lạnh vào trong máy. Thì chúng ta sẽ nối cái đường này đây. Và cái dây này là do nhà cung cấp bán cho chúng ta sẽ nối hai cái đường dây này. Và đường đầu này thì chúng ta sẽ nối vào cái đường nước nóng nước lạnh mà hồi nãy chúng ta thay cái ổ khóa, cái khóa nước rồi đó. Khóa làm hai đầu, một đầu lên xin, một đầu vào máy này. Còn đây là cái hệ thống đưa cái nước thải ra. Chúng ta sẽ connect cái đường ống nước thải này vào trong cái máy xay thức ăn máy xay thức ăn đó. Đây cái đường ống này chúng ta sẽ cắm vào đó và toàn bộ thức ăn thải thừa ở đây nó sẽ chảy vào cái máy xay đó và nó sẽ xay, nó thải ra đường ống cống. Bước tiếp theo là chúng ta sẽ tháo cái cabinet này để gắn cái máy rửa chén vào đây.
Đây là cái dàn cabinet của nhà mình. Ngày hôm qua thì mình đã tháo một cái cabinet ra để mình đặt cái máy rửa chén vào chỗ này. Cái máy rửa chén nó sẽ lát nữa nó sẽ có cái hệ thống đường ống thông qua bên này. Thì bây giờ chúng ta tiến hành khoan một cái lỗ để đưa các cái đường ống vào trong này. Đó, chúng ta đã có được một cái lỗ chúng ta thông qua cái này. Chúng ta sẽ có một cái đường ống thoát nước đưa vào cái máy xay này và một cái đường đưa vào dây điện. Đường ống chúng ta sẽ kết nối vào đây. Và một đường ống, cái đường dây điện thì chúng ta sẽ cắm vào đây. Và một cái đường nước ống nước lạnh và đường nước nóng thì ở đây. Nước ống cho cái thay cái ổ khóa này ở đây.
Giờ chúng ta đưa cái máy vào. Trước khi đưa vào thì chúng ta connect ba cái hệ thống này để đưa vào. Ta phải đưa đường dây vào để chúng ta connect qua bên đường nguồn nước bên kia. Cái máy rửa chén sau khi lắp đặt rồi thì nó sẽ được kết nối qua bên này. Nối 3 đường dây. Đường dây này là đường dây đưa nước vào, nước nóng nước lạnh vào. Đó. Cái này đưa đường nước nóng nước lạnh, nước nóng vào. Cái này là đưa nguồn điện vào. Và cái này sẽ là đưa nước thải ra ngoài. Cái này gắn vào cái máy xay. 3 thứ. Bây giờ việc đầu tiên là nối cái ống này với cái máy xay. Trước khi nối cái ống này thì phải gắn cái máy xay và tháo. Đây là cái máy xay. Cái máy xay này bây giờ phải tháo cái nút này để nối cái đường ống thoát vào đây. Cái đường ống này khi mà không sử dụng cái máy rửa chén này thì đường ống này nó bịt lại. Giờ ta phải đục thông cái đường ống này. Bây giờ việc thứ hai là chúng ta thay cái ổ khóa nước. Ổ khóa nước bây giờ sẽ làm 2 cửa, 2 đường ra, một đường lên cái xin và một cái đường vào cái máy rửa chén này. Bây giờ chúng ta bắt đầu thay cái ổ khóa này.
chỉ có một cái đầu ra lên cái xin. Bây giờ mình thấy khóa nước này nó có hai cái đầu ra, một cái này lên cái xin, một cái này vô cái máy rửa chén này. Đây. Còn cái khóa nước nóng nước lạnh thì không cần phải thay. Khóa nước nóng nước lạnh thì một cái là lên cái xin, mà một cái vào cái bình lọc nước này. Đó. Bây giờ chúng ta sẽ bắt cái máy xay thức ăn vào đây, rồi chúng ta nối cái đường ống từ máy rửa chén xay thức ăn từ máy rửa chén rồi. Đây là cái khóa mình đã kết nối được cái đường dây này lên cái xin, và cái đường dây này đi vào cái máy rửa chén bát. Và đây là cái đường ống nước thải của cái máy rửa chén, nó sẽ thoát vào đây. Mình đã kết nối vào cái máy xay này. Đã. Bây giờ mình sẽ nối cái nguồn dây điện của đây, cái nguồn điện cắm vào đây để ra cái máy rửa chén. Vậy là đã hoàn thành.